Chào tất cả bà con cùng đồng bạn trong và ngoài nước bà con ơi. Hôm nay ông trời ông mưa bão quá, mình cũng không dám ra đồng ra xá để chung cư đừng quay ca hát nữa bà con. Mình tạm dừng thời gian. Lúc này ông bão ghê quá, mình ra đường sợ cây cối đồ, rồi mưa luôn, với ổng mưa lay ra mưa hoài bởi vậy khổ. Không ra đường ca hát được, hôm nay mình ở nhà. Mình cũng kiếm những bài đàn. Lúc trước này mình đàn 3 5 6 bát. Bây giờ mình chuyển qua mình đàn tân cổ giao duyên bà con. Tân cổ giao duyên để nghe lạ lạ một chút nha bà con. Chứ bây giờ làm YouTube mà hết clip tải thì kênh mình nó tuột đẩy sức, cũng tội nghiệp mình. Thì hôm nay mình cũng chọn ra những cái bài để mình đền. Rồi cũng nhiều bài lắm nha bà con. Hôm nay mình đền cái bài Nói Và Tôi nha bà con, Tân Cổ Vô Duyên 4 câu ha. 1 2 5 6 ha, mình đền 4 câu tân. Vô đầu là mình đền tân nhạc trước nha bà con. Nói Và Tôi nha. Để đó mình cũng học đền tân nhạc hành đền luôn nha bà con.
Đủ 4 câu bà con ơi. Còn câu gì đào. Bây giờ mình đang tiếp một cái bài ao nữa nha bà con. Rồi, mình cũng định xong cái bài Tên Cậu Vô Duyên Nó Và Tôi nha bà con. Bài đó nhạc xưa cũng hay lắm đó bà con. Mình đang 3 câu dây kép, một cây dây đào. Thì bài chót là mình ao luôn nha bà con. Thôi mưa bão quá bà con thông cảm thương mình nha. Bà có xem nhớ ủng hộ, đăng ký giúp đỡ mình nha, ủng hộ mình nha bà con. Bây giờ mình cũng chúc bà con ngày mới lúc nào sức khỏe, vui vẻ và tràn đầy hạnh phúc nha bà con. Mình hẹn déo sau nha, mãi đây bà con nha, chào.